Hello xin anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay vào game thì chúng ta cũng đã nhận được các phần thưởng liên quan đến reset liên đoàn, liên quan đến reset rank, cũng như là có thêm một vài những cái phần sự kiện mới ở trong game. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng đến với những cái phần thưởng có thể nhận được. Chúng ta sẽ cùng đến cái phần hòm thư này. Tại đây thì sẽ có phần thưởng liên đoàn nhé. Chúng ta sẽ cùng thu thập phần thưởng đầu tiên là cái phần nhiệm vụ liên đoàn. Tại đây thì sẽ nhận được là 6.520 điểm token liên đoàn. Và ngoài ra thì mình nhận được thêm là 10 cái điểm chuyển cấp. Tiếp theo sẽ là phần thứ hai. Tiếp theo sẽ là nhận được 26.385 token liên đoàn. Tại vì là trong liên đoàn mình thì cũng không ngày quốc quá nhiều nên là điểm nó cũng ít anh em ạ. Và ngoài ra thì có thêm cái phần đường bảng xếp hạng nhóm hàng tuần. Cái phần này thì tuần nào cũng có. Tại đây thì mình sẽ nhận được thêm là 9.600. Có vẻ như là hơi ít hơn tuần trước, nhưng mà thôi, 9.600 này chúng ta cũng đủ để mang đi đổi mở patch trong cái phần là cửa hàng. Và ngoài ra thì cái phần hiệp vụ này mình sẽ nhận sau. Và trong cái phần về reset rank, chúng ta cũng đã có reset rank. Cụ thể thì anh em sẽ bị giảm khá là nhiều cấp nhá. Trước đây mình đang ở cái phần là nhà vô địch thế giới thì phải, nhưng mà giảm xuống cấp này là cấp khá là nhiều nha em ạ. Đẳng cấp thế giới nó cũng khá là nhiều. Trong phần này thì mình sẽ nhận được thêm là 1.560 cái điểm đá quý, cộng thêm là một vài những cái vật phẩm khác. Và ngoài ra trong cái phần head to head này, khi mà anh em vào anh em cũng sẽ nhận được thêm những cái điểm gem. Như mình thì nhận được thêm là 3.150 điểm gem. Và lần này vào thì nhận được khá là nhiều, khi mà vừa nhận được thêm 9.600 điểm liên đoàn, vừa nhận thêm điểm gem trong phần xếp hạng nữa, thì cũng đã có thêm rất nhiều điểm gem. Và ngoài ra thì trong cái phần là liên đoàn, anh em đều biết là chúng ta đã nhận được thêm những cái điểm token liên đoàn. Và cũng may là trong phần cửa hàng hôm nay chúng ta cũng đã cập nhật thêm gói cầu thủ mới. Trong phần trao đổi này, anh em sẽ dùng điểm token liên đoàn để đổi được thêm một trong các cầu thủ. Thì tại phần này chúng ta sẽ có thêm thẻ cầu thủ Jamrota. Một thẻ cầu thủ anh em sẽ cần là 60.000 điểm token liên đoàn để đổi. Con hàng này mình đánh giá là một cầu thủ hậu vệ cánh cực kỳ ổn nhá. Có bộ trên 55 này, có tốc độ tốt, có khả năng chuyền chọt, dê dắt, phòng ngự, thể lực. Thực sự là rất ít cầu thủ ở vị trí RB mà có bộ trên 5 luôn. Con hàng này thì có lẽ là mình cũng sẽ mang về để thay thế cho cầu thủ là con hàng Kyle Walker trong hình của mình. Và ngoài ra thì có thêm cầu thủ là Al-Jaber. Cầu thủ này thì cũng được, nhưng mình nghĩ là không hẳn quá ngon đâu. Do đó thì em có thể đầu tư đổi con hàng như con hàng Shevchenko hoặc là con hàng Jamrota để có thể là bổ sung cho đội hình của anh em. Và tại cái phần này thì liệu anh em đã nhận được những cái điểm token liên đoàn đi set hay chưa, và anh em có đổi cầu thủ nào trong cái phần trao đổi này hay không, thì em chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và tiếp theo thì anh em biết là hôm nay chúng ta cũng đã có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là sự kiện đội trưởng. Thì về cách chơi của cái phần sự kiện này thì hôm qua mình cũng đã cắt ra từ cái buổi livestream của EA và giới thiệu cho anh em một vài những thông tin về cái phần sự kiện này. Tuy nhiên thì hôm nay nó cũng đã ra mắt chính thức, nên là mình sẽ cùng anh em điểm qua xem cái phần sự kiện này thực chất nó là như nào và liệu có xứng đáng và có ngon để cái hay không. Đầu tiên thì cái phần sự kiện này sẽ có tổng cộng là 5 chap. Chap đầu tiên sẽ chap chính này, tiếp theo sẽ là Totti, chúng ta có phần thưởng, có phòng trưng bày và đội trưởng vĩ đại. Cái phần Totti này thì sang các tuần tiếp theo sẽ có thêm các chap về các đội trưởng khác, như là chap về Iniesta, chúng ta có Dunga hoặc là Cherny để anh em có thể cải quốc thêm. Và trong cái phần đầu tiên đi, phần đầu tiên là cái phần Totti này, chúng ta sẽ phải làm gì? Thực ra thì về cơ bản cách chơi nó cũng đơn giản thôi. Tại đây thì chúng ta sẽ có thêm những cái phần nhiệm vụ liên quan đến skill game, liên quan đến các phần trận đấu ở đây để anh em có thể kiếm được thêm những cái điểm token đội trưởng. Và từ những điểm token đội trưởng này thì anh em sẽ mang đi đổi trong phần thưởng này. Tuy nhiên thì mình sẽ giới thiệu ở phần sau. Ngoài ra thì trong chat của phần Totti này chúng ta còn có thêm những cái phần nhiệm vụ khác nữa, như là anh em ghi 15 bàn thắng này, anh em ghi 20 bàn thắng hoặc là xoạc bóng 40 lần thì sẽ có thể nhận được thêm những vật phẩm như là điểm gem, điểm về token, chúng ta có Marcelo, có chuyển nhượng, hoặc là có thêm 50 cái điểm mảnh cũng khá là ngon. Thực ra điểm mảnh này cũng là một trong những cái điểm anh em cần gom rất nhiều, tại vì trong phần sự kiện này chúng ta có những cầu thủ cực kỳ ngon. Và ngoài ra thì trong mỗi chap này chúng ta sẽ có thêm những thẻ cầu thủ để anh em có thể nhận được. Ví dụ như là trong chap Totti này, anh em sẽ nhận được con hàng Totti 107 và có một điểm đặc biệt, đấy chính là những thẻ cầu thủ này hoàn toàn có thể được cộng thêm outsider dựa vào những cái phong độ thực tế ở bên ngoài của câu lạc bộ mà những cầu thủ này liên quan. Ví dụ như là chúng ta sẽ có câu lạc bộ là AS Roma, nếu như mà thắng một trong 4 trận Serie A tiếp theo thì sẽ được cộng thêm 1 này.
hoặc là cộng thêm 2 order nếu như thắng 3 trong 4. Ngoài ra thì được cộng thêm chỉ số sút, được cộng thêm chỉ số nếu như mà bất kỳ cầu thủ nào của AS Roma ghi được hat-trick. Nói chung là cái phần này nếu như mà đến cuối sự kiện mà những cái điều kiện này thỏa mãn được hết thì một thẻ cầu thủ có thể đạt được cái order là lên tận là cộng 5 order, tức là từ 107 lên 112, phải nói cực kỳ ngon. Tuy nhiên thì cái điều kiện mình nghĩ là cũng khá là khoai. Và ngoài việc chúng ta nhận được Totti thì trong cái phần thưởng này chúng ta còn có một vài thẻ cầu thủ khác, như là anh em sẽ dùng là 1.500 cái điểm token đội trưởng để đổi được một trong 3 cầu thủ nhé. Do đó thì em nên cân nhắc là xem thẻ cầu thủ nào sẽ có khả năng được cộng thêm order nhất anh em đổi thôi, tại vì chúng ta sẽ không thể nhận được tất cả 3 thẻ cầu thủ anh em ạ. Và ngoài ra thì với những cái điểm token đội trưởng này nhận được, anh em cũng có thể mang đi đổi ở trong cái phần là chiêu mộ đội của bạn. Tại đây thì chúng ta sẽ mở theo tuần, mỗi tuần sẽ có một cái milestone riêng như là Iniesta, Tierney, Dunga. Còn tuần này chúng ta đang có cái milestone của đội trưởng là Totti. Và anh em sẽ dùng những cái điểm token đội trưởng để đổi. Tại đây mình không hiểu tại sao phần này EA thiết kế khá là nhỏ. Anh em bấm vào đây này, anh em dùng 100 điểm token để đổi được 50 xu này, anh em dùng 200 điểm token để đổi được là 15 điểm mảnh. Và ngoài ra thì sẽ có thêm rất nhiều phần thưởng khác tại đây, anh em cứ mở lần lượt. Và tại phần cuối này chúng ta sẽ nhận được là 5 thẻ cầu thủ Marcelo khi mà anh em sẽ dùng là 500 cái điểm token đội trưởng để đổi. Và ngoài ra thì EA cũng không quên chèn vào là chúng ta có cái phần sale off. Thực ra thì với 1.200 điểm mảnh thì mình nghĩ là ít người đổi con hàng đất quýt, tuy nhiên thì ta không cần quan tâm quá nhiều. Và ngoài ra bên cạnh sẽ có thêm cái phần là nhà sưu tập băng đội trưởng. Tại đây anh em sẽ có 2 lựa chọn nhé. Ví dụ như anh em đã thu thập hết tất cả những cái phần thưởng theo cái milestone này thì em có thể bấm vào cái phần là thu thập ngay để có thể là nhận được luôn cái băng đội trưởng. Còn nếu như mà anh em lười, anh em muốn đổi điểm luôn, anh em có thể là dùng luôn là 1.000 cái điểm token đội trưởng để đổi một cái băng. Khi mà anh em thu thập đủ 4 cái băng này, anh em sẽ nhận được thêm một gói cầu thủ từ 108 đến 111. Nếu như may mắn mở được 111 thì ok, còn không thì 108 mình nghĩ là cũng là một gói khá là ổn để chúng ta có thể mang đi đổi điểm mảnh trong cái phần sự kiện này. Và như em biết là trong cái phần này chúng ta sẽ có thêm những cái cột mốc. Ví dụ như là cột mốc này, anh em dùng 200 cái điểm token để đổi được là 30 điểm mảnh. Vậy thì cái điểm mảnh sẽ dùng để làm gì? Chúng ta lại có cái chat bên cạnh là phần phòng trưng bày. Cái phần này thì tương tự như các phần sự kiện khác, anh em có thể kiếm được trong việc là trao đổi vật phẩm, anh em có thể kiếm được thông qua là đổi cầu thủ. Và tại cái phần phòng trưng bày này chúng ta sẽ có tổng cộng 4 tuần tương ứng với 4 cầu thủ đội trưởng. Và tuần 1 chúng ta sẽ có những thẻ cầu thủ như con hàng Van Verde, chúng ta có De Jong, có James, có Oyarzabal, chúng ta có Đăng, có thêm Falkland và ngoài ra có thêm một vài thẻ cầu thủ khác. Tuy nhiên thì trong cái phần sự kiện này mình thấy là các thẻ cầu thủ không ngon như các phần sự kiện trước, tại vì lý do là chúng ta đang có thêm một cái chat bên cạnh là đội trưởng vĩ đại, đang có những cầu thủ rất ngon. Do đó thì trong cái phần phòng trưng bày này những thẻ cầu thủ nó lại không được quá xuất sắc, nên là mình nghĩ là EA cũng mở ra để chúng ta có thể đổi thôi. Còn nếu như mà thực sự anh em muốn thì anh em nên đầu tư về cái phần là đội trưởng vĩ đại này, tại vì là tại đây sẽ có những cầu thủ cực kỳ ngon và chất lượng như là cầu thủ CR7, một cầu thủ mà cuối cùng cũng đã có bộ chân là 5 năm, chúng ta có tốc độ, có dứt điểm, có tất cả mọi thứ. Nói chung là những thẻ cầu thủ này không cần phải kể quá nhiều. Và ngoài ra có thêm Johan Cruyff, có Messi, có Bruno Fernandes, Matheus, chúng ta có Guerra, Philipp Lahm, Virgil van Dijk, Buffon, Maldini, Zanetti, toàn là những con hàng ngon và chất lượng. Và đặc biệt là những thẻ cầu thủ này chúng ta có thêm cái phần skill, cái phần kỹ năng này là kỹ năng kim cương nhé, được cộng thêm rất nhiều chỉ số anh em ạ. Phải nói là cực kỳ ngon. Nhưng mà để nhận được những thẻ cầu thủ này thì cái giá phải trả rất đắt và cái giá phải trả cũng cực kỳ khó. Đầu tiên thì liên quan đến điểm mảnh đi, anh em sẽ cần tổng cộng là 4.000 điểm mảnh để có thể đổi được một trong các cầu thủ này. Chúng ta sẽ có thể dùng 4.000 điểm mảnh để đổi được một cái băng đội trưởng tối thượng. Và từ đây thì với cái băng này anh em có thể lựa chọn bất kỳ một cầu thủ nào anh em yêu thích tại đây. Do đó thì kể cả anh em có nhiều điểm mảnh đi nữa, anh em rất nhiều tiền, anh em cũng không thể đổi được nhiều mà em chỉ đổi được một trong các cầu thủ đây. Và đặc biệt là những thẻ cầu thủ này không có bán trên chợ, cũng không thể mở được các pack trong phần cửa hàng, nên là nó rất là hiếm. Nên là phần này cũng là một cái phần mà EA khuyến khích chúng ta đầu tư. Và trong các phần sự kiện khác mình thấy là cũng được khá là nhiều điểm mảnh. 3.000 điểm mảnh thì mình thấy là anh em vẫn có thể đạt được, nên là 4.000 điểm mảnh thì kiểu gì cũng sẽ có anh em đạt được và anh em sẽ nhận thôi, nên là anh em cứ đầu tư. Và ngoài ra thì nếu như không có đủ 4.000 điểm mảnh, anh em cũng có thể thử nhân phẩm bằng cách anh em mở pack tại đây nhá. Tức là trong phần cửa hàng chúng ta không mở được pack, nhưng mà tại đây chúng ta có thể mở được pack. Khi mà anh em mở đủ 80 pack tại phần này, anh em sẽ nhận được một trong các cầu thủ ở đây random. Có một điều hơi buồn, đấy chính là random. Do đó thì anh em cũng sợ
là lỡ mà nhận được Bruno thì sao, nó khá là phèn, hoặc là lỡ mà nhận được con hàng như là con hàng Zeti thì nó cũng không hẳn là quá ngon. Nhưng mà thôi, biết đâu anh em cũng nên thử vào nhân phẩm của anh em để xem là nhân phẩm của mình thế nào. Và để có thể mở được 80 patch này, anh em sẽ mở cái gói lựa chọn đội trưởng tại đây. Khi mà anh em mở một gói, anh em sẽ mất là 200 cái điểm exit point, và với 80 gói anh em sẽ mất tổng cộng là 16.000 cái điểm exit point. Và tại đây thì nếu như mà may mắn lắm, anh em vẫn có thể nhận được một trong các cầu thủ tại phần này luôn. Còn nếu như mà anh em có nhiều điểm, anh em có thể mở luôn 10 phát 1. Với 10 phát 1 thì anh em sẽ cần là 1.950 điểm exit point, và khi mà mở đủ 8 lần anh em sẽ mất là 15.600. Nó sẽ ít hơn một tí, ít hơn tầm khoảng là 400 cái điểm exit point. Do đó thì anh em có thể thử nhân phẩm tại phần này. Và ngoài ra tại đây thì anh em cũng sẽ nhận được thêm những vật phẩm khác khi mà anh em mở sau mỗi lần mua, 5 lần mua anh em sẽ nhận được thêm một vài vật phẩm nữa. Do đó thì tại phần này mình cũng có hỗ trợ anh em nạp những điểm exit point để anh em có thể săn đón những cầu thủ ngon và chất lượng nhất trong cái chat đội trưởng này. Nên là anh em có nhu cầu nạp thì có thể inbox rồi nhé. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với một vài thông tin khác. Thì hiện nay chúng ta vẫn có sự kiện là ngôi sao sự nghiệp. Cái phần sự kiện này thì em tiếp tục cày cuốc thôi. Tại đây thì chủ yếu là chúng ta cày để nhận được thêm những điểm cầu thủ, có thể đổi điểm token hiệp phụ. Còn về cơ bản những cái thẻ cầu thủ trong phần ngôi sao sự nghiệp này mình thấy là rất khó để có thể nhận được. Và ngoài ra thì hôm nay trong phần trung tâm bóng đá này chúng ta cũng đã có thêm nhiều thẻ cầu thủ mới để anh em tiếp tục cày cuốc và kiếm được thêm điểm token hiệp phụ. Chúng ta sẽ có cầu thủ như Jimenez, chúng ta có Thánh Tôn, David De Gea, có thêm thẻ cầu thủ khác nữa. Nói chung là những thẻ cầu thủ này kể cả ngon hay không ngon thì chúng ta cũng đều quy về là 500 cái điểm token hiệp phụ thôi. Và ngoài ra thì hôm nay chúng ta cũng hết rồi nhỉ. Hôm nay cũng không có những cái phần sự kiện mới, thì chúng ta cũng đã có thêm cái phần là Star Pass mới. Tại đây thì chúng ta có cái pass của con hàng Hamsik. Tại phần này thì như mình chia sẻ rất nhiều rồi, cái pass thì về cơ bản những cầu thủ nó không hẳn là quá ngon, nhưng mà anh em sẽ có thể kiếm được thêm điểm exit point, kiếm được thêm điểm gem, kiếm thêm điểm mảnh nữa để có thể đổi các thẻ cầu thủ. Do đó thì anh nào có nhu cầu nạp cái pass này thì có thể lên được gà. Tại cái pass này thì cày cuốc còn rất là lâu nữa, chúng ta cũng không cần phải vội, anh em có thể nạp từ từ. Và ngoài ra thì hôm nay trong cái phần nổi bật này chúng ta cũng không có gì, phần nổi bật gần như không có gì này. Tiếp theo phần hiệp phụ đi nhỉ. Hiệp phụ hôm nay mình thấy là có thêm những thẻ cầu thủ mới của cái phần sự kiện đội trưởng, cũng như là có thêm điểm mảnh của cái phần đội trưởng. Do đó thì mình sẽ dùng thử luôn là 5.000 cái điểm token hiệp phụ, thử đi mở xem là liệu có may mắn hay không. Đây, anh em sẽ cùng mình đi thử nhá. Cái phần này xem là lần đầu tiên mở hiệp phụ trong phần sự kiện này. Ui, khó nhỉ. Matic à? Matic có bán được không? Cũng bán được. Thôi mình sẽ nhận là 40 cái điểm làm mảnh của phần đội trưởng thôi. Tại vì những thẻ cầu thủ này kể cả bán thì cũng được tầm khoảng 50 triệu coin, nó cũng không ăn thua gì cả, nó bình thường. Và ngoài ra thì hôm nay trong cái phần trao đổi chúng ta cũng đã có thêm thẻ cầu thủ mới. Trong phần trao đổi này thì chúng ta có thẻ cầu thủ của con hàng nào nhỉ? Con hàng Company thì phải. Đổi đồng phục đây. Nhưng mà con hàng Company này thì anh em sẽ chỉ là một thẻ cầu thủ 106 thôi. Và thẻ này thì gần như em nhận được rất nhiều trong cái phần sự kiện Ragnarok rồi, nên là đa số mình nghĩ là em sẽ không đổi đâu. Và tiếp theo thì sẽ vào cửa hàng, xem là phần cửa hàng hôm nay chúng ta sẽ có gì. Trong cửa hàng thì hôm nay chúng ta sẽ có gói 2.000 điểm exit point. Gói này thì nhận được 2 thẻ cầu thủ 108 đến 111 và nhận được thêm rất nhiều vật phẩm khác. Anh em cũng có thể nạp để kiếm thêm phôi này. Gói 500 này thì mình thấy là gói tạm ổn thôi, 500 này không hẳn là quá xuất sắc. Tiếp theo là gói 1.000 mega thì cũng vậy, cũng không hẳn là quá xuất sắc đâu, 108 đến 111. Tiếp theo nữa thì những gói khác thì mình thấy chưa hẳn là quá ngon. Do đó thì anh em có thể chờ đợi đến cuối tuần xem là chúng ta sẽ có thêm gói nào đặc biệt hay không. Nếu có gói đặc biệt anh em có thể mở để săn đón. Còn hiện nay thì mình thấy là cũng bình thường. Và ngoài ra thì hôm nay có thêm cái phần đâu nhỉ? Cái phần về gói nhà vô địch à? Tại đây thì sẽ nhận được một trong các thẻ cầu thủ của ngoại Anh và mặc áo màu đỏ. Nhưng mà mình thấy là tốn rất nhiều, như là tận là 900 điểm exit point hoặc là 12.000 điểm gem thì thôi. Mình nghĩ là phần này anh em có thể bỏ qua, phần này không hẳn là quá ngon. Ok. Và nói chung là hôm nay thì cửa hàng cũng không có gói nào quá nổi bật, nên là mình sẽ thử nhân phẩm gói 3.000 nhá. Gói 3.000 mình gọi là mở vậy thôi chứ trong cái phần sự kiện cắt từ này có 3.000 có mở được con hàng nào ngon đâu. Thực sự luôn, tuần đầu tiên này không có con hàng nào ngon luôn ấy. Wow.
kiểu mở pack khá là ok anh em ạ. Ok, con hàng Sotoka 107. Nói chung là không ngon, nói thật là không ngon, nhưng mà thôi, coi như biết thế. Và hy vọng rằng mình sẽ mở được nhiều thẻ cầu thủ cao để có thể đổi điểm mảnh anh em ạ. Và không biết là cuối sự kiện có ra con hàng nào chất lượng hơn hay không. Tại vì gần như những cầu thủ ngon nhất thì nó cũng đều ra trong cái phần là đội trưởng vĩ đại nhất rồi. Ok, tiếp tục. Không có con hàng nào ngon cả. Thôi anh em ạ, thế thôi. Nói chung là mai kia thì mình sẽ có một cái video mở pack full cho anh em có thể theo dõi chơi. Ok, và trên đây thì cũng là một vài thông tin về FC mà ngày hôm nay. Cụ thể thì hôm nay chúng ta cũng nhận được thêm rất nhiều phần thưởng đăng nhập liên quan đến cái phần reset liên đoàn, liên quan đến reset về bảng xếp hạng. Và ngoài ra có thêm cái phần sự kiện mới để anh có thể săn đón những thẻ cầu thủ mới. Và tất nhiên là anh em có nhu cầu nạp tất cả các pack để có thể săn cầu thủ thì có thể inbox nhé. Và tất nhiên là sau video này thì mình sẽ ra thêm các video khác nữa với FC Mobile. Do thì em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.